Nếu Chúa không cho thì quý vị không có gì hết. Và ngay cả cái hơi thở của quý vị, mắt của quý vị, ngày nay mà mình còn thấy được á, nếu Chúa không cho, đuối mù, bệnh tật, mà mình vẫn còn có được sức khỏe, tay chân trọn lành như vậy, hãy cảm tạ ơn Chúa đi. Amen. Đừng nhìn những người. Tôi cảm tạ ơn Chúa mỗi khi mà tôi lái xe mà tôi thấy những người handicap, những người khuyết tật, họ tay họ đi như vậy, họ đi không được, miệng họ méo, họ nói chuyện không được. Vậy mà nhiều người á đến gặp tôi: cô Vân ơi, em xấu quá, cô có cái cách gì để làm cho em đẹp hơn không? Cô thấy cái mặt em không có sệ quá nè, quá sệ. Và tôi nhìn thấy mặt cô đâu có sệ gì lắm đâu, tuổi cũng mới khoảng chừng 20 mấy 30 tuổi. Em buồn quá, da em xấu cái quá tệ. Cô may mắn là cô còn có cặp mắt, cô còn có sức khỏe. Trong khi đó có những người họ không được, không có được. Nói như vậy không có nghĩa tôi làm về ngành nghề thẩm mỹ, không có nghĩa là quý vị không chăm sóc làn da của quý vị. Ý tôi nói đây là có những người họ quá thần tượng hóa cái sắc đẹp của họ, thì cái điều đó Chúa không đẹp lòng. Vì chính họ là Chúa của họ, họ muốn hoàn hảo, toàn mỹ. Cái điều đó không phải. Cảm tạ ơn Chúa, tất cả những gì chúng ta có là do Chúa ban cho. Mà khi mình hiểu được điều này thì thái độ chúng ta như thế nào? Chúng ta biết ơn và cảm tạ ơn Ngài, và chúng ta sẵn sàng dâng cho Chúa bất cứ điều gì Chúa muốn, vì đó là của Chúa, từ tiền bạc cho đến sức khỏe, cho đến cuộc đời của mình. Mình sẽ không còn ngần ngại để trao cho Chúa nữa. Nhiều người khi mà bỏ tiền dâng cho Chúa, dâng 1 đồng thì không sao cả, nhưng mà bắt đầu mình dâng cho Chúa nhiều hơn một chút. Nếu mà mình làm 1.000 đồng mà mình dâng Chúa 100 đồng á, thì cái tờ 100 đồng bắt đầu mình bỏ vô, mình thấy nó hơi, cái bụng mình nó hơi nhột, nó hơi run run. Rồi một người đó làm lên tới 10.000 mà dâng Chúa 1.000 á, là càng run nữa. Khi mà mình làm 1 đồng mà dâng Chúa 10 sen thì nó dễ lắm. Là vì sao? Vì họ nghĩ rằng cái số tiền mà họ bỏ vào cho Chúa đó là tiền của họ. Ngày nào mà mình còn nghĩ rằng đó, tiền mà mình đang có đó là của mình đó, thưa quý vị, thì mình sẽ ích kỷ, mình không có dâng lại cho Chúa đâu. Và ngay cả cuộc đời của mình cũng vậy, mình sẽ không dâng trọn cuộc đời của mình để cho Chúa dùng cuộc đời của mình theo ý muốn của Ngài. Quý vị cứ nói là tại sao một sư Ánh cứ bệnh tật hoài, một sư Quang cứ bệnh tật hoài. Kính thưa quý vị, bệnh tật nếu Chúa không cho phép thì không có chuyện gì xảy ra. Và nếu mà Chúa cho phép chuyện đó xảy ra, Chúa có chương trình. Giống như ông Job, ông bị biết bao nhiêu, từ bệnh tật cho đến mất tất cả. Tại sao Chúa cho phép chuyện đó xảy ra? Để rồi ông hoàn toàn trông cậy nơi Chúa. Amen. Để cho ông biết rằng là càng bệnh tật bao nhiêu, càng thiếu thốn bao nhiêu, thì người ta càng bám lấy Chúa bấy nhiêu. Amen. Vậy mà Chúa nói rằng là cái người nghèo á dễ tin Chúa hơn cái người quá giàu. Những người giàu họ ý vào sức của họ, ý vào tiền bạc tài năng của họ, họ không cần Chúa. Nhưng mà những người nghèo tâm linh, những người nghèo vật chất, họ bám vào Chúa. Và tôi cảm tạ ơn Chúa điều này. Hãy cảm tạ ơn Chúa thay vì buồn rầu. Amen. Tôi cảm tạ ơn Chúa tháng nào mà tôi thấy tiền sơ hụi vừa đủ thôi. Hallelujah. Amen. Là vì giúp cho tôi biết hạ mình hơn. Có lẽ Chúa biết quý vị hơn ai hết, và Chúa biết tấm lòng của chúng ta hơn ai hết. Chúa biết tấm lòng của vua David, vì vua David tấm lòng của ông sẵn sàng để tôn trọng Chúa, yêu mến Chúa và dâng cho Chúa tất cả những gì ông có.
cho Chúa. Vì vậy Chúa ban cho David. Nhưng mà những người mà Chúa không ban á, vì Chúa hiểu tấm lòng của chúng ta. Tấm lòng của chúng ta chưa trọn vẹn với Chúa. Mà nếu Chúa ban cho chúng ta như David á, thì cái mũi chúng ta ở đâu? Yes. Và có lẽ chúng ta sẽ xa Chúa. Vì vậy trong Châm Ngôn nói rằng: xin Chúa đừng để cho con quá giàu, để rồi con không biết Chúa nữa, để rồi con xa Chúa, để rồi con cứ đi làm việc một tuần lễ 7 ngày, làm kiếm tiền. Mà nói đến 1 tiếng đồng hồ để thờ phượng Chúa, không có mặt con. Hãy cảm tạ ơn Chúa. Xin Chúa đừng để cho con quá nghèo. Vì khi mà con nghèo, con đi ăn cắp, con sẽ làm hổ thẹn danh của Chúa. Ô, cái anh chị đó hả? Người tin Chúa đó phải không? Tôi mới thấy đi ăn cắp chỗ kia, người ta bắt kìa. Xấu hổ vô cùng. Tất cả chúng ta đây đều là tội nhân cả. Ai cũng có những cái lỗi lầm trong quá khứ. Người nào mà nói rằng mình không có lỗi lầm là người đó không nói thật. Chỉ có điều đó, Chúa thấy hết, ma quỷ nó cũng thấy hết. Những gì mình làm đó, trong chỗ mà mình tưởng người ta không thấy chứ gì. Thật sự là mắt của Chúa ở khắp mọi nơi. Chúa thấy hết. Chỉ có người ta chưa thấy mà thôi. Người ta chưa phát giác ra mà thôi. Nếu người ta phát giác ra là mình vô tù ngồi hết rồi. Mình không có phải đi ngoài đường này đâu. Hãy cảm tạ ơn Chúa, vì Chúa hiểu tấm lòng của chúng ta. Vì vậy trong mọi lúc hãy cảm tạ ơn Ngài, vì Chúa có chương trình thật là tốt lành cho chúng ta. Cuối cùng cuộc đời của ông Job là Chúa thưởng ông gấp đôi những gì ông mất mát, từ tiền bạc cho đến sức khỏe. Trong lúc mà ông thử thách, thời gian ông bị thử thách, ai cũng cười ông hết, ai cũng chê ông hết. Ông làm sao đó Chúa mới để như vậy. Nhưng mà người ta quên rằng cuối cùng cuộc đời của ông, Chúa chúc phước vô cùng. Từ một người đang bị cùi hủi bệnh tật, được chữa lành hoàn toàn. Ông mất hết tất cả, bây giờ ông được tất cả. Quý bà chị em, hãy cảm tạ ơn Chúa trong mọi lúc, vì biết rằng Chúa là đấng nắm giữ tương lai của mình. Và mọi vật đều do Chúa mà đến. Vì vậy mà chúng ta hãy dâng hết cho Chúa. Khi mà Chúa nói rằng là dâng cho Chúa 1/10, đó là Chúa dạy cho chúng ta, Chúa tập cho chúng ta để biết gửi lại cho Chúa những gì Chúa ban cho mình. Tại vì đó 100% là của Chúa. Mình chỉ dâng lại cho Chúa có 1% thôi. 90% là của Chúa, 100% là của Chúa, mà chỉ dâng lại cho Chúa 1% thôi. Và không phải là Chúa muốn lấy tiền của mình đâu. Nhiều người nói rằng là đến nhà của Chúa lấy tiền của tôi. No, Chúa không lấy tiền của mình đâu, mà ngược lại, Chúa ban cho mình. Vì vậy mà Chúa đã chết trên thập tự giá bằng huyết của Chúa. Để chi? Để cho mình được tự do. Chúa ban cho quý bạn chị em ở đây. Khi quý vị tin Chúa, quý vị được tự do khỏi nô lệ cho đồng tiền. Khi mà mình không dâng được 1/10 cho Chúa đó, có nghĩa là cái đồng tiền đó mình coi nó quý hơn là Chúa. Cái đồng tiền nó là chủ của mình, thay vì Chúa là chủ của mình. Khi mới tập dâng cho Chúa, mình bắt đầu bằng 1/10. Nhưng mà khi mình trưởng thành, mình dâng cho Chúa 12%, rồi mình dâng cho Chúa 13%, rồi mình dâng cho Chúa 50%. Và có những người đã dâng cho Chúa 100%. Có một vị tỷ phú ở nước Mỹ, ông nói rằng là ông dâng cho Chúa 90% và ông chỉ sống có 10% còn lại. Tất cả những vị mồ côi, những trường thánh kinh nổi tiếng nhất ở nước Mỹ là do ông tiếp trợ. Ông dâng hết tiền của vào nơi đó.
và hai vợ chồng chỉ sống 10% còn lại. Và với một người triệu phú tỷ phú, 10% của họ quý vị biết là sống suốt đời, dâng hết tất cả. Cầu xin Chúa giúp cho chúng ta trong buổi chiều hôm nay hãy dâng cho Chúa hết tất cả, vì tất cả đều là của Chúa chứ không phải là của mình. Và để chi? Để mình mỗi lần mình dâng vào mà bụng mình nó vẫn còn rung rung á, thì mình nói với nó rằng là: hey, tiền bạc, ngươi phải đầu phục ta. Ta không đầu phục ngươi, ta đầu phục Chúa. Ngươi không còn cai trị ta nữa, mà Chúa là đấng tể trị. Chúa muốn đồng tiền không có cai trị quý vị. Nói đây không có nghĩa là mình không được giàu có. Lúc nào nói là mình là người yêu mến Chúa thì phải từ bỏ tất cả, không có tiền gì hết để giúp đỡ người khác. Không. Ý Chúa dạy chúng ta ở đây là đừng để cái đồng tiền nó làm chủ mình, nhưng mà hãy để Chúa làm chủ mình cho cái đồng tiền đó. Chúa bảo mình dâng cái tiền đó ở đâu, mình vâng phục để dâng. Và Chúa nói rằng là hãy dâng vào nhà của ta, là đền thờ của ta. Quý vị đi nhóm ở đâu, quý vị dâng vào nơi đó, để cho nhà thờ, đền thờ của Chúa được đầy đủ, được mạnh, để nhờ cái số tiền đó chúng ta có thể rao giảng lời của Chúa và có nơi để mà chúng ta thờ phượng Chúa, ca ngợi Ngài, tôn vinh Ngài. Amen. Cảm tạ ơn Chúa. Rồi tôi xin kết luận ở đây, nhớ rằng Chúa Giêsu Ngài đã dạy cho chúng ta rằng được hết tất cả thiên hạ mà mất linh hồn mình thì có nghĩa lý gì? Những người giàu mà giàu ở trần gian đó, kính thưa quý vị, họ có tất cả, họ làm bất cứ điều gì để họ giàu có tất cả, nhưng cuối cùng họ mất linh hồn thì có nghĩa lý gì đâu. Chúa muốn quý vị được tự do, không bị nô lệ cho đồng tiền. Nếu mà mình sống mà mình có thể biết rằng tất cả những gì mình có là để cho Chúa tất cả. Tất cả những gì mình có là của Chúa, không phải là của mình, thì mình sẽ sống rất là giàu có thật sự. Hai chữ mà đồng tiền không